Lời khấn nguyện hàng ngày cho cuộc sống ngày càng tốt đẹp, thuận lợi dưới đây xin giới thiệu bài khấn, lời khấn nguyện hàng ngày dành cho mọi đối tượng, từ những người mới tu tập đến những người đã theo và học Phật. Dù là ai đi nữa, nên tùy duyên mà thực hiện, lựa chọn phương pháp đơn giản nhất, phù hợp nhất, chỉ cần cầu nguyện, niệm Phật, lạy Phật với tâm thành kính, tâm bình an đều có hiệu quả tốt. Lời khấn nguyện hàng ngày cho cuộc sống an vui, ngày càng tốt đẹp. Kính lạy mười phương Phật. Kính lạy 10 phương Pháp kính lại mười phương tăng. Xin chứng giám lòng con, với tất cả tâm thành, dâng lên lời khấn nguyện. Xin cho con mãi mãi, lòng tôn kính vô biên, hơn núi biển mênh mông, dâng lên mười phương Phật. Xin cho con mãi mãi, lòng thương yêu không cùng, trải thế giới tam thiên, đếm chúng sinh vô tận. Xin cho khắp muôn loài, sống an lành bên nhau, không ganh ghét oán thủ, không chiến tranh giết chóc xin cho kẻ bất thiện biết tin có luân hồi có nghiệp báo trả vay để hồi đầu hướng thiện xin kẻ mù được sáng kẻ điếc lại được nghe kẻ nghèo được ấm no kẻ ốm đau bình phục xin cho loài cầm thú thoát được nghiệp ngu si tái sinh vào cõi người biết tu theo phật pháp các vong linh vất vưởng trong cõi giới u huyền thoát nghiệp đói triền miên quy y và siêu thoát xin cho nơi địa ngục chúng sinh đang đọa đày khởi được tâm từ bi để xa lìa cảnh khổ cúi xin mười phương phật chư bồ tát thánh hiền đem chính pháp thiêng liêng sáng soi nhìn thế giới cho chúng con mãi mãi dù sinh về nơi đâu đều gặp pháp nhiệm màu để nương theo tu tập cho con biết khiêm hạ biết tôn trọng mọi người tự thấy mình nhỏ thôi việc tu còn kém cỏi cho tay con rộng mở biết san sẻ cúng dường biết giúp đỡ yêu thương đến những người khốn khó xin cho con bình thản trước nghịch cảnh cuộc đời dù bị mắng bằng lời hay bằng điều mưu hại xin tâm con sung sướng khi thấy người thành công hoặc gây tạo phước lành như chính con làm được cho con biết im lặng không nói lỗi của người chỉ lặng lẽ dùng lời cầu cho người hết lỗi xin vòng dây tham ái rời khỏi cuộc đời con để cho trái tim con biết yêu thương tất cả. Cúi lại mười phương Phật. Đau khổ đã nhiều rồi. Vô lượng kiếp luân hồi. Đắng cay và mệt mỏi. Nay con dâng lời nguyện. Giải thoát quyết tìm về. Giác ngộ quyết lìa mê. Độ sinh đền ơn Phật. Xin cho con giữ vững. Được trí nguyện tu hành. Không một phút buông lời. Không một giờ sao lãng. Xin vẹn toàn giới hạnh. Với thiền định lắng sâu. Với trí tuệ nhiệm màu xóa tan dần chấp ngã. Xin cho con tỉnh táo, không kiêu mạn tự hào. Dù tu tiến đến đâu, vẫn tự tìm chỗ rỡ. Nguyện cho con đi mãi, không dừng lại giữa đường. Đến tuyệt đối vô biên, tâm đồng tâm chư Phật. Rồi trong muôn vạn nẻo, cửa sinh tử luân hồi. Con mãi mãi không thôi, độ sinh không ngừng nghỉ. Cúi lại mười phương Phật, xin chứng giám lòng con. Lời khấn nguyện sắt son. Dâng lên ngôi Tam Bảo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Theo Phật học đời sống